Mỹ đã tiến hành một đợt không kích mới nhắm vào hơn 40 địa điểm do lực lượng Houthi kiểm soát tại Yemen, trong đó có thủ đô Sanaa. Theo truyền thông của lực lượng Houthi, ít nhất một người đã thiệt mạng, cùng nhiều người khác bị thương trong các cuộc không kích này. Theo kênh truyền hình Al Masirah có liên hệ với Houthi, nhiều nhà dân và cửa hàng đã bị hư hại trong đợt không kích mới của Mỹ tại các tỉnh Sada, Marib, Anjor và Hodeida. Các mục tiêu khác bao gồm sân bay quốc tế Sanaa, được sử dụng cho cả mục đích dân sự và quân sự, và khu vực địa hình đồi núi phía bắc Sanaa, nơi được cho là có các trại quân sự và các cơ sở khác. Mạng lưới liên lạc đã ngừng hoạt động sau các cuộc tấn công. Mỹ đã tiến hành các cuộc tấn công quy mô lớn vào Yemen kể từ ngày 15 tháng 3, khiến gần 60 người thiệt mạng và làm bị thương hàng chục người khác, viện dẫn việc Houthi nhắm mục tiêu vào các tàu thuyền trên các tuyến đường vận chuyển chính ở Biển Đỏ và Vịnh Aden vào năm ngoái, đồng thời để cảnh cáo sự ủng hộ của nhóm này đối với Hamas trong cuộc chiến của Israel ở Gaza.